Khi Mỹ sử dụng ma quỷ tấn công Việt Cộng trong chiến tranh Việt Nam. Lưu ý video này được lấy nguyên gốc từ tư liệu của nước ngoài để đem đến cho các bạn cái nhìn chân thực nhất của họ về chiến tranh Việt Nam. Năm 1969 đến năm 1972, chiến tranh Việt Nam là một cuộc xung đột dân sự căng thẳng giữa Bắc Việt Nam Cộng sản do Hồ Chí Minh lãnh đạo và Tổng thống miền Nam Ngô Đình Diệm cùng đồng minh của Mỹ nhằm ngăn chặn sự lan rộng của chủ nghĩa cộng sản. Khi lính Việt Cộng đi lang thang qua rừng núi miền Nam trong bóng tối, họ đã bị tấn công bởi những âm thanh đáng sợ từ khắp mọi hướng, như là tiếng rên rỉ, khóc lóc và giọng nói không ngừng. Những âm thanh này là của những linh hồn bị mất tích trong chiến đấu, bị định mệnh lang thang mãi mãi trong đau khổ và không có hy vọng đến cõi bất diệt. Ít nhất đó là điều mà người Mỹ ở miền Nam muốn cho Việt Cộng tin tưởng. Chiến tranh tâm lý đóng vai trò rất lớn trong chiến tranh Việt Nam, hơn bất kỳ xung đột trước đó nào. Những giọng nói vô hình trong bóng tối là một chiêu bài của miền Nam để gây sợ hãi, giảm động lực và khuyến khích tình trạng thất thủ ở phía Bắc. Họ gọi đó là chiến tranh linh hồn lang thang. Để hiểu tại sao miền Nam và Mỹ sử dụng chiêu bài này, chúng ta cần hiểu về niềm tin của người Việt về cái chết. Người Việt tin rằng có những cái chết tốt và cái chết xấu. Cái chết tốt là ở nhà được bao bọc bởi người thân yêu. Cái chết xấu là khi xảy ra ở nơi xa nhà, không qua bạo lực, tai nạn hoặc chiến tranh, và nạn nhân không thể được chôn cất đàng hoàng. Linh hồn của những người này không thể tìm đường đến cõi bất diệt. Vì vậy họ luôn lang thang trên đất đai trong đau khổ và không có hy vọng đến cõi bất diệt, trút đi tất cả nỗi buồn và đau khổ của mình trong vô vọng mãi mãi. Đến cuối chiến tranh, khoảng 300.000 người Việt đã được xếp loại là những linh hồn lang thang. Vì thế miền Nam và Mỹ thấy cách tận dụng nỗi sợ hãi được tạo ra từ niềm tin này. Họ tạo ra một sự kết hợp giữa âm thanh kỳ quái và không gian chưa từng được khám phá, như tiếng gõ cửa, tiếng khóc của trẻ em và những giọng nói không người của những đồng đội đã hy sinh. Họ hy vọng những âm thanh đáng sợ này sẽ khiến Việt Cộng sợ hãi, giảm động lực và khuyến khích một số người trốn chạy về nhà, sợ trở thành một linh hồn lang thang. Một băng ghi âm được sử dụng vào thời điểm đó vẫn còn công khai và được biết đến với tên gọi Ghost Tape số 10. Trên băng ghi âm này, bạn có thể nghe được một số tiếng khóc được ghi âm bởi người Việt Nam ở miền Nam trong giọng nói siêu nhiên lạnh lẽo. Băng ghi âm này được phát ra thông qua loa toa trên trực thăng và tàu thủy và được phát từ những binh sĩ đi sâu vào rừng núi Việt Cộng để phát vào giữa đêm. Nhưng tôi còn có bắn hình hài nữa. Tôi đã chết rồi mà con bay ơi. Tôi thắng không biết chừng nào. Các bạn của tôi phải về để nói cho các bạn biết rằng tôi đã chết. Một tài liệu được xuất bản vào tháng 12 năm 1969 bởi quân đội Hoa Kỳ miêu tả những tâm linh và truyền thống nông thôn của người Việt như con lợn ma hay ma chó và ma mèo. Những linh hồn tà ác khác cũng được đề cập đến như linh hồn của hộp siết chặt, dụ người ta tự tử và dụ người ta rơi vào nghiện và chết chóc. Vì vậy mặc dù chỉ băng ghi âm số 10 là được công khai, tài liệu này miêu tả một số lượng khác nhau của các linh hồn được sử dụng để hỗ trợ chiến dịch tâm lý này. Tuy nhiên, mặc dù có hiệu quả trong việc tạo ra nỗi sợ hãi, không có nhiều bằng chứng để cho thấy rằng chiến dịch này đã đặc biệt hiệu quả trong việc khiến Việt Cộng sợ hãi đến mức họ bỏ chạy. Các chiến thuật như thế thường có kết quả khác nhau và khó có thể tin rằng Việt Cộng và quân đội Bắc Việt không nhận ra rằng Mỹ đứng sau những giọng nói trong bóng tối. Thậm chí Việt Cộng đã trở nên quen thuộc với những hành động tâm lý của quân đội Mỹ như rơi tờ rơi và phát sóng tuyên truyền, cho thấy rằng khi nghe những giọng nói vô hình này trong bóng tối, họ đã bắn liền về phía đó mà họ nghĩ rằng binh sĩ địch đang ẩn nấp. Trong một số trường hợp, các binh sĩ Mỹ đã từ bỏ chiến dịch này ngay lập tức để thay vào đó là phát nhạc Mỹ phổ biến của thời đại để gây lộn xộn cho kẻ thù. Tuy nhiên, nghe những giọng nói vô hình và những âm thanh kinh dị đang phát ra trong bóng tối vẫn là một chiêu bài hiệu quả để làm cho kẻ thù sợ hãi. Như một chỉ huy Việt Cộng đã nói, mặc dù họ biết rằng những băng ghi âm là giả, những tin nhắn âm thanh này vẫn là khó lòng bỏ qua. Một số nhân chứng khác cũng cho biết rằng chúng đã rất hiệu quả. Raymond Chake,
Chỉ huy của tiểu đoàn tâm lý chiến thuật thứ 6 của quân đội Mỹ cho biết băng ghim này đã quá hiệu quả đến nỗi họ đã được chỉ đạo không được phát trong tầm nghe của binh sĩ quân đội Việt Nam miền Nam, bởi vì họ cũng dễ bị ảnh hưởng giống như Việt Cộng và quân đội Bắc Việt. Tuy chúng ta không biết được tính chính xác của tuyên bố này, nhưng chắc chắn băng ghim này đã gây ra một số lo lắng và không chắc chắn, và thậm chí là khi Việt Cộng phản ứng bằng cách bắn liền vào phía đó, họ đã tiết lộ vị trí của mình, cho phép quân đội Mỹ biết được bố cục và nơi tấn công. Tuy nhiên, các chiến thuật như thế này sẽ không thắng hoặc thua một cuộc chiến, nhưng chiến dịch tâm lý đã đóng một vai trò quan trọng trong việc làm suy yếu và phân tán đối thủ. Cuộc chiến tranh Việt Nam cuối cùng đã kết thúc vào năm 1975, mặc dù quân đội Mỹ đã rút lui vào năm 1973, kết thúc một trong những hành động tâm lý lớn nhất mà thế giới từng chứng kiến. Nhưng dù cho chiến dịch tâm lý này đã không mang lại kết quả như mong đợi, nó vẫn là một phần quan trọng của chiến tranh Việt Nam. Nó cho thấy sự tàn nhẫn và tinh vi của chiến tranh và là một minh chứng cho việc chiến tranh không chỉ liên quan đến việc sử dụng vũ khí mà còn đến việc sử dụng các phương tiện tâm lý và tác động đến tâm lý kẻ thù. Ngoài ra, nó cũng đặt ra câu hỏi về đạo đức trong chiến tranh. Liệu việc sử dụng những âm thanh kinh dị và giọng nói giả lừa đảo như vậy có đúng đắn hay không? Liệu việc làm suy yếu và phân tán đối thủ bằng cách tác động đến tâm lý của họ có phải là một chiến thuật công bằng và chính đáng? Tất cả những câu hỏi này đều chỉ ra rằng chiến tranh không chỉ là việc đối đầu trực tiếp với đối thủ mà còn liên quan đến tâm lý và đạo đức. Điều này cho thấy tầm quan trọng của việc phát triển các chiến thuật tâm lý và đạo đức trong chiến tranh, và cũng đặt ra câu hỏi về vai trò của nó trong các cuộc chiến khác trên thế giới. Trong tổng thể, việc sử dụng những giọng nói vô hình và âm thanh kinh dị để làm sợ hãi đối thủ trong chiến tranh Việt Nam là một phần trong chiến thuật tâm lý của quân đội Mỹ và Nam Việt. Dù cho hiệu quả của nó còn được tranh luận, chiến dịch này là một minh chứng cho sự tàn nhẫn của chiến tranh và làm nổi bật tầm quan trọng của việc phát triển các chiến thuật tâm lý và đạo đức trong các cuộc chiến. Vậy các bạn nghĩ sao về chiến dịch này của người Mỹ? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé! Trong cuộc chiến tranh tại Việt Nam, đế quốc Mỹ không chỉ tàn phá đất nước ta bằng những cuộc chiến tranh vũ trang quy mô lớn với xe tăng, thiết giáp và chiến hạm, bọn chúng còn sử dụng chiêu độc tẩy não binh lính để ra tay tàn độc với quân dân ta. Tội ác kinh hoàng đó cho đến nay vẫn làm cả thế giới phẫn nộ. Trước khi đi vào tìm hiểu chi tiết hơn, bạn vui lòng nhấn nút like, share và ấn đăng ký kênh, nhấp vào chuông thông báo để được xem ngay các video clip mới nhất trên kênh của chúng tôi nhé. Nơi khởi nguồn tội ác. Trong thời kỳ chiến tranh Việt Nam, đế quốc Mỹ cho xây dựng rất nhiều căn cứ chiến đấu và kho đạn dược, trong đó kho vũ khí khủng nhất cần kể đến đầu tiên là Tổng kho Long Bình. Theo tôi được biết, kho Long Bình có quy mô cực kỳ rộng lớn và lên đến 24 km². Muốn đi giáp vòng khu vực này chắc phải đi bằng xe máy, chứ đi bộ thì gãy cả cẳng chân. Tại kho Long Bình, anh em có thể tìm thấy tất cả những loại vũ khí hiện đại và tối tân nhất của Mỹ lúc bấy giờ như xe tăng, thiết giáp, súng đạn. Rõ ràng, trong Tổng kho Long Bình có tỷ tỷ thứ trên đời, do vậy nó được xem là kho vũ khí to nhất Vịnh Bắc Bộ và cũng là to nhất trong số các kho vũ khí mà Mỹ xây dựng ở nước ngoài. Nói cho vui thì kho Long Bình chỉ thiếu mỗi bom nguyên tử vào thời điểm đó và một thứ tưởng chừng như rất đơn giản, rẻ tiền, đó chính là sơn đỏ. Điều này được bộ đội ta phát hiện khi lục tung kho vũ khí của địch để tân trang lại xe thiết giáp và vũ khí quân dụng trước cuộc duyệt binh diễn ra vào ngày 30 tháng 4 năm 1975. Vậy nên mấy anh bộ đội phải đi hết sạp này tới sạp kia mà cũng không tìm mua được một giọt sơn màu đỏ. Hỏi ra mới biết, trước đây chính quyền Mỹ Diệm quản lý rất kỹ sơn màu đỏ và không cho nó tràn lan ra ngoài, bởi vì chúng nó cho rằng màu đỏ là màu cách mạng, mà đã là màu cách mạng thì cần phải khai tử bằng mọi giá. Đây chính là khởi nguồn cho những tội ác tẩy não khủng khiếp hơn mà lính Mỹ thực hiện với chúng ta trong suốt cuộc chiến tranh tại Việt Nam. Tội ác tẩy não của đế quốc Mỹ khiến cả thế giới phẫn nộ. Rõ ràng mấy thằng Mỹ đã có nhận thức từ rất sớm và tự mình gánh thương hiệu cho cách mạng là màu đỏ của lá cờ. Nhưng mà câu chuyện tẩy não bằng thương hiệu của chúng nó, nếu chỉ dừng lại như thế thì chẳng có gì đáng bàn hay đáng kinh ngạc. Cái chúng ta kinh tởm ở đây là màn tẩy não cực độc ác mà chính quyền Mỹ thực hiện cho chính binh lính của mình khi họ mới ở độ tuổi 18-20. Dù mới ở độ tuổi thanh niên trai tráng nhưng mấy thằng đó sẵn sàng gây ra những vụ thảm sát hàng loạt, giết sạch không còn một ai, từ người già trẻ nhỏ cho đến phụ nữ mang thai. Lũ quái vật thậm chí còn cưỡng hiếp, đốt nhà mà lại xem chuyện đó hết sức bình thường hoặc là thú vui tào nhã.
Bí mật về tội ác này chỉ được bật mí qua lời kể của một cựu sĩ quan từng tham chiến tại Việt Nam. Ông cho biết vào thời điểm đó, binh lính Mỹ thường xuyên được giáo dục tư tưởng theo đúng kiểu hung hăng và bạo lực. Người nào càng tàn sát được nhiều quân dân Việt Nam càng giỏi. Nó được ví như là việc bọn chúng đang trừ gian diệt bạo và làm việc rất chính nghĩa tại Việt Nam. Bất kỳ chương trình huấn luyện nào, các tướng lính Mỹ biến thái cũng tiêm nhiễm vào đầu óc bọn lính rằng những điều họ làm là những điều tốt đẹp nhất cho thế giới loài người và không cần có gì phải ăn năn. Nó làm cho sự hiếu chiến của lính Mỹ được nâng lên đẳng cấp cao theo một cách mọi dợ và vô cùng tàn ác. Khẩu hiệu mà chúng nó luôn hô to trước khi xung trận chính là giết, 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 giết không thương tiếc mới là tinh thần của lưỡi lê. Nó được lặp lại hàng nghìn hàng chục lần đến nỗi trở thành một nỗi ám ảnh của cả nạn nhân và ác nhân. Cựu sĩ quan Mỹ còn chia sẻ thêm, suốt 11 tháng được huấn luyện kỹ lưỡng để đến Việt Nam tham chiến, có đến 8 tháng ông được dạy kỹ năng giết người sao cho sướng nhất. Lúc nào khẩu hiệu giết cũng được lặp đi lặp lại. Làm nhiều đêm ngủ say ông cũng mơ về điều tốt đẹp đã từng được dạy. Thế thì bảo sao mấy thằng lính khác trước khi đến Việt Nam không chuẩn bị sẵn tinh thần để giết người, cướp bóc, hãm hiếp và tiêu diệt dân đen? Những tội ác đẫm máu đâu chỉ có thế. Dị hợm hơn, mấy thằng tướng quái vật còn tiêm vào đầu óc lính Mỹ chủ nghĩa phân biệt chủng tộc cực gắt. Chúng nó tuyệt đối không bao giờ gọi người Việt Nam là Vietnamese như hiện tại, mà dùng những từ khinh bỉ nhất để gọi chúng ta như lũ mắt xếch, lũ mọi dợ, lũ man di. Trong mắt của bọn nó, chúng ta là thứ rác rưởi, là thứ bẩn thỉu, đê hèn cần phải được diệt sạch và xóa sạch, không được để lại một mầm mống trên cuộc đời này để tránh rờ mắt. Đây cũng là điều một cựu binh sĩ Mỹ kể lại trong đôi mắt vẫn còn bàng hoàng. Ngay khi đặt chân vào trại huấn luyện, mọi tính cách tốt đẹp bên trong con người của ông bị chính quyền thay đổi. Nó được thay thế bằng chủ nghĩa phân biệt chủng tộc kinh điển mà Lầu Năm Góc đang ngày ngày áp dụng cho từng thằng lính trong đội binh của mình. Nhiệm vụ thiêng liêng nhất mà ông phải làm khi đến Việt Nam là phải đối mặt và tiêu diệt hết lũ mọi dợ, lũ súc vật, lũ da vàng mắt đen bẩn thỉu để thế giới được sạch sẽ hơn và thơm tho hơn. Bọn nó không phải là con người và không một thằng lính Mỹ nào được phép đối xử với dân ta như đối xử với con người. Ngay cả trong cách xưng hô, cách gọi tên cũng phải nghiêm chỉnh, chấp hành theo chỉ đạo. Nếu có ai lỡ dại gọi từ Vietnamese, chắc chắn sẽ bị kỷ luật một cách tàn ác không thua gì cách mà chúng nó đang đối đãi với kẻ thù. Chẳng hạn như ép phải ăn rác thải, chất thải hôi thối bốc mùi muốn nôn mửa, hoặc tàn nhẫn hơn là luyện tập đến khi nào kiệt sức, đến khi nào bò lê bò lết và ngất xỉu thì thôi. Vậy thì đố cha thằng nào không sợ, không làm theo lời. Tội ác tẩy chay của Mỹ thậm chí còn thò vào sau một cách không tưởng vào chiến trường Việt Nam. Dù là cựu binh hay tân binh, điều cốt lõi nhất mà binh lính Hoa Kỳ phải nhớ khi đặt chân đến Việt Nam là lũ mọi dợ không thằng nào đáng tin. Lũ mọi dợ là những kẻ xảo quyệt, gian ma độc ác nhất. Mày mà không diệt nó thì nó sẽ giết mày. Lúc đó đừng có than trời trách đất. Tàn độc hơn, mũi dùi của đòn tẩy não còn hướng đến phụ nữ, trẻ em và người già. Lính Mỹ được dạy rằng đây là những đối tượng đặc biệt nguy hiểm, còn hơn cả mấy ông cộng sản dễ dàng nhận diện. Vì vậy tuyệt đối không được mùi lòng với chúng nó, thậm chí phải xuống tay tàn độc hơn đối với những đối tượng này. Bọn chúng được dạy rằng kẻ thù của mình là tất cả lũ mắt xếch, da vàng, là tất cả những người già, phụ nữ, trẻ em đang sống trong các thôn làng giống như kiểu quái vật ẩn mình. Chúng nó dù không phải là Việt Cộng cũng là cánh tay đắc lực của đội binh mọi dợ. Gặp là giết, gặp là bắn, không cần nói, không cần hỏi nhiều, tốn nước bọt. Không chỉ tiến hành tẩy não về mặt huấn luyện, chúng nó thậm chí còn tận dụng cả niềm tin tôn giáo để thực hiện sát sao tư tưởng phục tùng chỉ huy vô điều kiện. Ấy thế là mỗi một đội tân binh đều được quán triệt tư tưởng của vị linh mục tối cao rằng người lính tự do nhất là người lính luôn sẵn sàng phục tùng. Nghe qua thôi đã muốn bật cười. Đã gọi là tự do mà lại phục tùng mệnh lệnh của người khác. Đã gọi là tự do mà bị người khác sai khiến như một quân cờ trong lòng bàn tay. Vậy mà chúng nó cũng nói cho bằng được. Nói mà không hề biết ngượng miệng. Mà có phải chỉ có bấy nhiêu đâu, vị linh mục đáng ngưỡng vọng của bọn nó còn to nhỏ vào lỗ tai. Khi các con tuân theo một mệnh lệnh hợp pháp thì không có gì lo lắng hay sợ hãi. Nhưng như thế nào là mệnh lệnh hợp pháp lại không được các tướng lính Mỹ định nghĩa và cũng không cần giải thích dài dòng. Rõ ràng tư tưởng biến thái, biến dị đó đang khẳng định việc giết chóc của lính Mỹ chính là nhiệm vụ thiêng liêng nhất, là trấn an tâm lý hoang mang của đội quân tàn độc vì tội ác mà mình gây ra. Nó thậm chí còn cổ suý cho những màn thảm sát với thây người chất thành đống, máu người chảy thành sông mà mấy thằng Mỹ đang ngày ngày thực hiện tại Việt Nam. Đối với lực lượng bộ binh là thế,